Baba. Nông quê ở con á ông á, rơi nông quê ở con. Con cần xem mà thì chưa. Con nữa. Con nữa. Tàu ăn bữa đây tất cả là mình trong đây chót
mua nặng hết nhưng mà cũng mua từ lấy nhà lấy thuê mơ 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 đông hay là mơ ấy bánh cà tô vậyแต่ไปโกนยังมั้งแต่ลือจังอะแต่แบบโอ้ชอบมาไอ้สัตว์มาไอ้เจ้ามือขโมยเอาแต่จะสู้เนี่ยสู้เนี่ยแกสั่งดอกปีนี้แต่มาเนี่ยมันดูสมควรตายขโมยCần thấy cái ba này. Nhiều à. Còn miền trên tranh điệu lồng quanh bao giờ bạn? Cần thấy ba. Đấy thôi anh đi. Anh đi miên màu đẹp sao? Ôi miên màn màu xanh mơ xanh màu. Thế nó lỡ
chơi. Mặt đo lên cho lên đã được dịch đây. Không có cái này ai. Mau vô mau như đây thôi được không có phải. Thank you.